Không có ngành nghề nào dễ, không có ngành nghề nào đơn giản, không có ngành nào dễ kiếm tiền cả. Anh em hỏi đầu ra cái ngành này có dễ không? Đầu ra cái ngành tái chế nhựa, tái chế phế liệu này như thế nào, có dễ ra không? Thì tôi trả lời cho anh chị em, cái này nó liên quan đến năng lực của mỗi người. Năng lực của mỗi người. Anh em bán mặt hàng gì nó cũng thế thôi, mặt hàng gì cũng khó bán. Anh em bán một quần áo chẳng hạn, một bộ quần áo, anh em phải mở cửa hàng chẳng hạn, anh em cũng phải lên mạng chia sẻ rồi livestream đăng bài các thứ. Thì làm phế liệu thì cũng như vậy, và chúng ta tìm kiếm khách hàng nó không hề đơn giản. Bán một bộ quần áo anh em hình dung, anh em nghĩ là đơn giản, nhưng mà anh em cứ lao vào thử xem bán một bộ quần áo xem có dễ không hay là nó khó. Làm phế liệu cũng như vậy, làm tái chế nhựa cũng như vậy, nó không đơn giản. Anh em phải có một năng lực. Nếu như là muốn làm kinh doanh, muốn xây dựng doanh nghiệp lâu dài, gọi là phát triển đấy, một đế chế, một cái công ty, thì chúng ta sẽ phải có năng lực và đừng phụ thuộc vào người khác, đó chính là năng lực bán hàng. Chúng ta sẽ phải trở thành người bán hàng giỏi, nhé, trở thành mỗi người có thể bán được cái sản phẩm. Lúc đầu thì làm gì có ai hỗ trợ, làm gì có ai giúp cho chúng ta bán hàng. Chúng ta phải tự mình làm được điều đó. Đấy, chỉ khi chúng ta lao vào, chúng ta bán được cái sản phẩm mà chúng ta sản xuất ra ấy, thì chúng ta mới có thể đào tạo rồi nhân bản đội ngũ kinh doanh. Khi mà có nhiều người làm được như chúng ta, có nhiều người bán được hàng như chúng ta, thì cái công ty của chúng ta sẽ càng ngày càng phát triển. Bởi vì sao? Bởi vì anh em hình dung ấy, cái mấu chốt để một công ty tồn tại được, tôi nói cái việc tồn tại đó chính là chúng ta sẽ phải bán được hàng đã. Bán được hàng, thời gian đầu chúng ta làm gì có ai bán hàng hộ chúng ta phải tự bán hàng mà. Tất cả những công ty mà tôi quen họ đều như vậy. Những cái công ty mà họ thành công, những công ty mà họ tồn tại được 5 năm trở lên, họ đều như vậy, đều xuất phát điểm. Hay là những công ty khởi nghiệp, tất cả nó chỉ liên quan đến việc bán hàng thôi. Anh em bán hàng tốt hay bán hàng dở, ông nào bán hàng tốt thì ông ấy sẽ tồn tại, ông phát triển. Còn đâu ông không chịu bán hàng, chẳng hạn ông cứ ngồi một chỗ nhờ người này người kia chẳng hạn bán hàng hộ, mà mình không tự mình lao vào bán hàng, không tự mình lao vào tìm kiếm khách hàng ấy, thì sớm muộn gì chúng ta cũng sẽ bị đào thải. Đấy, hay là có rất nhiều anh chị em cứ than với tôi là làm mãi không thành công, làm mãi dậm chân tại chỗ chẳng hạn, rồi nợ nần các kiểu. Bởi vì sao? Bởi vì anh em dành quá nhiều thời gian làm những việc không quan trọng. Trong một doanh nghiệp, trong một tập thể, trong một công ty, chúng ta sẽ phải xác định rõ nhiệm vụ của mỗi người. Nhiệm vụ anh em là gì? Nhiệm vụ của người này người kia, mỗi người sẽ có một nhiệm vụ khác nhau. Người thì quản lý, người thì phụ trách kỹ thuật, người thì phụ trách marketing, người thì phụ trách kinh doanh chẳng hạn. Đấy, tuy nhiên thì theo đánh giá của cá nhân tôi, lúc mới ban đầu ấy, thì những ông chủ, những cái người khởi nghiệp, những người đứng đầu ấy, nên là có cái bán hàng, có năng lực bán hàng. Chúng ta có năng lực bán hàng rồi thì chúng ta có thể là bán được cái sản phẩm, mang về nguồn thu nhập cho công ty, cho cá nhân chúng ta, mang lại dòng tiền cho chúng ta. Chỉ khi mà chúng ta có tiền về rồi thì chúng ta mới nâng cấp tái đầu tư lại cho bản thân chúng ta, cũng như là cho công ty của chúng ta. Chúng ta không có tiền chúng ta sẽ phải đi vay mượn, dẫn đến là nó sẽ tạo cho anh chị em những cái áp lực vô hình. Càng làm càng áp lực, càng làm càng đi xuống, càng làm càng không thấy kết quả, cứ phải đi vay liên tục. Bởi vì có dòng tiền đâu, không có dòng tiền về thì anh em lấy đâu ra tiền để anh em đầu tư cho bản thân, đầu tư cho học tập, đầu tư cho marketing, đầu tư cho hệ thống nhân sự chẳng hạn. Đấy, thì anh em nên thời gian đầu thì chúng ta nên học cái cách bán hàng, phát triển năng lực bán hàng, đừng phụ thuộc vào người khác. Anh em hỏi đấy, làm này có đầu ra không, đầu ra khó không, thì nó liên quan đến cái năng lực thôi. Năng lực của mỗi người hơn nhau ở năng lực của mỗi người.
Và chúng ta không nên hỏi những câu đại loại như vậy. Đừng hỏi làm cái ngành nghề này khó không, làm ngành nghề này có đầu ra có dễ không. Đấy, khi mà chúng ta xác định rồi, chúng ta xác định vào lấn sân vào cái con đường khởi nghiệp, lấn sân vào cái con đường xây dựng doanh nghiệp, xây dựng công ty rồi, thì chúng ta không nên hỏi những câu đấy, mà chúng ta xác định làm thì chúng ta phải chiến đấu mạnh mẽ và tìm mọi cách để bán được hàng, tìm được mọi cách để bán được hàng nhá anh em nhé. Tìm những cái phương pháp, những cái cách, rồi chúng ta có được một khách hàng rồi, chúng ta có biết cách tìm kiếm được một khách hàng thì chúng ta sẽ sử dụng cái cách đấy, cách làm đấy. Ngày xưa tôi tìm kiếm khách hàng cũng như vậy. Cái ngày đầu tiên tôi bán được lô phế liệu, tôi đến ngành phế liệu thì tôi nghe theo, tôi hỏi một số người, hỏi những người mà họ đã bán được thành công phế liệu, bán thành công được cái lô nhựa rồi thì họ làm thế nào. Có người thì họ sử dụng các mối quan hệ có sẵn, chẳng hạn họ xây dựng, họ mất nhiều thời gian, công sức cũng như là nguồn lực của họ, họ xây dựng ra được mối quan hệ chất lượng. Đấy, họ biết công ty nào dùng cái loại phế liệu nào, công ty nào dùng cái loại nhựa kia chẳng hạn. Đấy thì cái đấy là liên quan mối quan hệ. Thì có những người họ rất là mạnh về cái đấy, cũng có những người, ví dụ ngày xưa tôi không có mối quan hệ, tôi chẳng quen biết ai trong ngành phế liệu này, thì tôi phải tự làm thôi. Rồi tôi cũng hỏi một số người cách mà tìm kiếm khách hàng. Thì cách đầu tiên tôi làm đó chính là tôi sử dụng group Facebook ấy. Tôi sử dụng Facebook để tìm kiếm khách hàng. Đấy, tất cả những group về phế liệu, về nhựa tôi đều đăng hết lên. Đấy, phủ cứ một ngày tôi đăng nhiều bài lắm, gọi là ai cũng biết tôi cái ngày đấy. Rồi lúc nào cũng có bài của tôi đăng liên tục cái bài. Thì cứ đăng nhiều thì tôi lại gặp được khách hàng. Tôi bán được cái lô phế liệu, những lô phế liệu đấy, cái phế liệu lô đầu tiên ấy, tôi chỉ có việc tôi đăng bài thôi. Sau đấy thì tôi bắt đầu tôi sử dụng, tôi xây dựng thương hiệu cá nhân, rồi tôi tự tạo ra những group của tôi bây giờ tôi là admin của nhiều group, nhiều cộng đồng, vài chục nghìn thành viên về phế liệu, chuyên về phế liệu, chuyên về nhựa, chuyên về nhựa phế liệu đấy. Tôi là admin của những cộng đồng đấy, thì mọi người, khách hàng biết đến tôi. Và đến bây giờ thì cái cách tìm kiếm khách hàng của tôi đơn giản hơn, bởi vì sau những thời gian mà tôi đã tìm kiếm được khách hàng, cũng như là tôi mua bán được nhiều khách hàng rồi, thì khách hàng biết đến tôi rồi thì họ quay lại mua hàng của tôi, mà tôi cũng không cần vất vả tôi chào hàng làm gì. Nó chỉ là thời gian đầu anh em chưa có khách hàng thì anh em phải tìm mọi cách để có được khách hàng thôi. Có thể chạy quảng cáo, có thể là tham gia nhiều group về phế liệu, rồi có thể là tham gia nhiều hiệp hội, cộng đồng, câu lạc bộ về nhựa, về phế liệu, hoặc là câu lạc bộ về liên quan doanh nghiệp, kinh doanh, doanh nhân. Chúng ta vào tham gia vào những cộng đồng đấy thì lại nhờ xây dựng mối quan hệ, cứ gọi là chân thành, tự nhiên, đừng đặt áp lực quá là chúng ta sẽ phải bán được hàng trong những cái lần đầu tiên chúng ta gặp gỡ. Cứ trao đổi với họ thẳng thắn, rồi có thể là học hỏi những cái điều mà họ đang làm, họ tìm kiếm khách hàng như nào. Mỗi ngành nghề có cách tìm kiếm khách hàng khác nhau. Chẳng hạn chúng ta vào những cộng đồng group đấy, chúng ta vừa tìm kiếm khách hàng, vừa học hỏi cách mọi người cùng làm. Rồi sau đó dần dần anh em sẽ tích lũy được cho bản thân mình, tích lũy được các mối quan hệ, cái tài sản ấy, cái vốn, tích lũy được vốn cho anh em. Vốn ở đây không phải là tiền với cá nhân tôi, vốn đây là cái trí tuệ, cái năng lực của anh em, cái bản lĩnh của anh em, cũng như là những cái mối quan hệ của tôi, ở những mối quan hệ của anh em ấy, chúng ta sẽ phải xây dựng dần dần, từng bước một. Đã không nên gọi là giống như kiểu là nản, hay là thấy nó khó quá không làm được. Cứ từng bước một anh em làm rồi. Tôi sẽ chia sẻ thêm cho anh chị em nhiều cái cách mà tôi tìm kiếm khách hàng cụ thể hơn. Anh em cần tôi chia sẻ vấn đề gì, chia sẻ về câu chuyện, hay là chia sẻ bất cứ những gì về liên quan đến phế liệu, liên quan tái chế nhựa, thì anh em để lại comment xuống phía dưới, để lại câu hỏi của anh em xuống phía dưới. Tôi sẽ ra video chia sẻ lại cho anh chị em. Và nếu như anh chị em thấy những video tôi sẽ chia sẻ là hữu ích cho anh chị em, thì anh em hãy dành cho tôi những nút like, share, comment, cũng như là đăng ký theo dõi kênh của tôi, giúp cho tôi có thêm nhiều niềm vui, nhiều động lực ra thêm nhiều video chia sẻ lại cho anh chị em. Xin chào và hẹn gặp lại.